Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với khóa học Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Bữa hôm nay là buổi thứ 9. Buổi thứ 9 này thì mình sẽ tiếp tục nói về cái chuỗi về đèn nhân tạo của Enscape 4.1. Thì hai buổi trước thì mình đã nói về đèn Sphere và đèn Spot. Đèn Spot thì nó là một loại đèn cực kỳ quan trọng. Nó là sử dụng của những ứng dụng nhiều nhất trong Enscape, cho nên các bạn nên dành thời gian để tìm hiểu về đèn Spot. Còn đèn hôm nay mình muốn đề cập đến là đèn thứ ba trong của công cụ Enscape Object là đèn Light. Đèn Light này là đèn dạng đường thẳng. Khi vẽ ra thì nó sẽ ra một cái dạng đường thẳng hình nóng. Để vẽ đèn Light thì chúng ta cũng nhấp vào 2 điểm trên một đường thẳng để mình vẽ đèn Light thử này. Nhấp vào công cụ, vẽ vào 2 điểm. Khi bạn vẽ đèn Light thì nó luôn luôn đèn mặc định nó luôn luôn về xuất hiện, đó là một cái thanh, một cái ống dài, nó quay hướng song song với trục xanh của SketchUp. Mặc định của nó là dài 0,3 m. Cường độ mặc định cũng là 1000 CD. Bạn cũng thể thay đổi chiều dài. Bạn kéo chỉnh cái này, kéo chỉnh cái thanh công cụ này. Cái mình nói ở trên đó là cường độ, thì cũng giống như các loại đèn khác thôi. Khi chúng ta tăng giảm nguồn sáng thì chúng ta tăng giảm ở cái thanh trượt này. Còn ở dưới đó là thay đổi chiều dài của đèn Light. Một là bạn kéo ở trong này, hai là bạn nhập số, ví dụ như mình nhập là 1 m. Ba là bạn có thể tùy chỉnh bằng cách bạn nhấp đúp vào, nó có xuất hiện là hai cái thanh ba cái điểm đỏ này. Cái này là dùng để di chuyển, còn cái này là dùng để kéo nó dài ra. Đây thì kéo nó tùy chỉnh hơn, không có nhập số như thế này. Thì khi bạn kéo và hai cái thanh đầu của cái đèn Light này thì thông số trong này, thông số chiều dài nó cũng sẽ thay đổi theo. Rồi mình nhập lại 1 m. Rồi đèn Light nó chỉ có như vậy thôi. Nói chung đèn Light này bạn cũng nên tạo sẵn. Như mình thì mình cũng tạo sẵn. Tạo sẵn những đèn Light nằm ngang, những đèn Light đứng, rồi những đèn Light nối tiếp với nhau. Thì mình tạo sẵn, khi nào mình cần dùng thì mình lôi ra mình dùng thôi. Không cần phải ngồi tạo nữa, mất công nó dễ bị văng file như mình nhắc vào 2 buổi trước. Rồi ứng dụng đèn Light như thế nào? Thì đèn Light thì ứng dụng của nó cũng không có quá nhiều trong Enscape. Mình thì mình chỉ hay dùng một số cái vào những cái mục đích cơ bản của đèn Light thôi. Ví dụ như là nó sẽ làm nguồn sáng cho đèn neon, đèn ống dài này. Khi mà mình dùng cho đèn neon, ví dụ như cái này đây là đèn Light này. Cường độ của nó là 80.000 CD. Tại vì môi trường này thiếu sáng cho nên mình tăng nó hơi cao để các bạn dễ hình dung. Còn chiều dài của nó là 1 m, gần 1,2 m. Thì sau khi đặt vào trong cái đèn neon đó thì đèn 1,2 đó thì nguồn sáng nó như vậy. Rồi đó là cái ứng dụng thứ nhất. Nếu bạn dùng đèn tường, đèn 1,2 thì bạn hãy dùng cái đèn hay là 600 dài 600 hay dài 1,2 thì bạn hãy sử dụng cái đèn Light này để làm cái nguồn phát sáng cho nó. Cái ứng dụng thứ hai thì đối với những cái dạng đèn hình trụ trang trí đèn sàn mà cần những cái trụ đèn, cái nguồn phát sáng là những cái trụ đèn thì bạn cũng có thể sử dụng đèn Light này. Ví dụ như trong hình đây là một cái model, mình sẽ đặt cái đèn Light, đèn ống bên trong làm nguồn sáng chính. Màu đèn thì mình đã thay đổi dựa trên cái bảng nhiệt độ màu này. Thì khi mà nó làm cái nguồn sáng chính thì nó cũng tạo ra những cái vệt bóng đổ xuyên qua cái model này. Cái model đèn này nó tạo ra những vệt bóng đổ trên tường. Nó cũng đơn giản vậy thôi. Còn nếu bạn nào không thích, có thể đổi qua đèn Sphere hình cầu cũng được, không có gì cả. Nhưng mà mình thấy đèn
Đèn light này thì nó tạo các lớp bóng khác cái đèn sphere. Bạn muốn dùng cái nào cũng được, miễn sao mà cái bóng mà bạn muốn thể hiện bạn cảm thấy phù hợp thì bạn sử dụng. Mình thì thấy đèn nào cũng được, đèn sphere cũng được mà đèn light cũng được, nhưng mà cái dạng đèn thứ ba mà mình hay sử dụng đó là dạng đèn bàn ăn nè. Đèn bàn ăn mà dạng đèn dài như thế này thì dùng đèn light này là mình thấy đẹp, thường đó là đẹp, bóng ánh sáng nó hắt lên vị trí cả tường và một phần trần. Nếu mà cái này mà bạn sử dụng đèn rectangle thì đôi khi ánh sáng nó chỉ xuống về một hướng, nhưng mà những cái vị trí này mà bạn dùng đèn light thì mình sẽ cảm nhận đèn bóng hay là nguồn sáng chiếu nó đẹp hơn. Mình cảm thấy nhận vậy, như thế này mình thấy đẹp hơn này. Các bạn có thể, đây cũng là một phương án mà các bạn có thể sử dụng đèn light cho những cái mục đích như thế này. Còn nhiều loại cái ứng dụng khác, nhưng mà mình tùy vào công trình, tùy vào các đặc thù của những loại đèn mà các bạn biến tấu sao cho phù hợp. Miễn sao mà hướng bóng đổ hay là hướng ánh sáng mà các bạn muốn thể hiện phối hợp làm sao cho nó đẹp là được. Có thể là bạn kết hợp ở đây là vừa là đèn light, ví dụ đối với cái đèn này thì bạn kết hợp vừa là đèn light rồi vừa là đèn rectangle nó chạy ở dưới. Cái đèn rectangle thì mình sẽ nói bạn ở buổi sau, nó ứng dụng cũng rất là nhiều hơn là cái đèn light này. Rồi ở đây mình có ví dụ về ba cái dạng kiểu đèn mà mình hay sử dụng đèn light để làm nguồn sáng, làm nguồn phát sáng. Rồi các bạn nếu mà muốn ứng dụng thêm thực tế hơn thì các bạn có thể tự thực hành thêm, tìm các loại đèn đặc thù các bạn ứng dụng thử. Cho nên là đèn nào cũng có ứng dụng của nó, tùy vào cái mục đích mà chúng ta muốn thể hiện cái nguồn sáng nó như thế nào. Màu đèn thì thay đổi tùy chỉnh, chỉ cần đổ màu đèn vào này là được thôi nha bạn. Ví dụ mình đổ màu đèn đi, mình đổ màu 3K, mình đổ màu 3K thì ánh sáng nó vàng hơn, nhìn nó cũng chất lượng hơn. Thực tế nếu mà nguồn sáng phát sáng lớn quá thì các bạn giảm lại, tại vì đây khu vực tối thành ra là mình đang tăng nó hơi cao để cho các bạn thấy được cái bóng đổ. Rồi bây giờ mình qua những cái lưu ý mà cái đèn light có thể ứng dụng thêm. Ví dụ trong này cũng giống như đèn sphere và đèn spot thì đèn light cũng là một cái công cụ dùng để trợ sáng, tăng cường ánh sáng cho bầu trời hoặc là cho của HDRI vào trong nội thất thông qua cửa sổ hay cửa đi hoặc là những dạng ô trống khác. Thì để mình vào bên trong này, vào bên trong giống như đèn spot, đèn light nó cũng khi sử dụng cái dạng đèn light nối sát nhau mà để làm nguồn sáng thì nó cũng tạo ra những cái vết giao thoa giữa vùng sáng và vùng tối. Nó không có được mềm như là đèn sphere, nó sẽ tạo ra những cái vệt như thế này, và chiều sâu ánh sáng đi vào thì nó cũng không có bằng đèn spot. Thì mình nói ra để các bạn hiểu được cái cách ánh sáng của nó đi vào công trình để mấy bạn sử dụng đèn trợ sáng cho nó hợp lý. Thì cũng giống như đèn spot thôi, nó sẽ có những cái vệt giao thoa như thế này. Thì khi bạn sử dụng cho nội thất thì cũng nên tránh đối với trường hợp mà công trình nội thất ánh sáng lọt vào nó ít, không gian nó tối. Nếu mà dùng đèn light này mà trợ sáng thì nó sẽ dễ tạo ra những cái vệt sáng, tạo ra những cái vệt sáng, nhiều cái vệt sáng ở những cái vùng giao thoa. Cho nên đối với những công trình mà đủ sáng thì bạn sử dụng đèn light này trợ sáng là bình thường, không có gì cả. Nhưng mà thường thì mình ít dùng đèn light này để trợ sáng bên ngoài. Mình ít dùng lắm, một là mình dùng đèn sphere, hai là dùng đèn spot thôi, đèn spot thôi, chứ hai là đèn đó thôi, chứ còn đèn light thì trợ sáng ít lắm. Nhưng mà có một cái mà đèn light hay dùng, đó là cho rèm xuyên sáng. Đây,
Có nghĩa là khi bạn sử dụng rèm xuyên sáng á, thì thường là ánh sáng của bầu trời nó không có đủ nảy bật làm cho cái rèm xuyên sáng anh nảy bật. Thường là chúng ta phải bổ trợ ánh sáng thêm để cái rèm xuyên sáng này nó nảy bật ánh sáng mới được. Ví dụ mình cho bạn xem một cái ví dụ hình. Ví dụ bạn muốn cái rèm xuyên sáng này nó nảy bật như thế này. Tất nhiên là nó không đẹp bằng Blu-ray được, nhưng mà ở mức độ nào đó thì Enscape nó cũng làm được. Tại vì cái này nó đang ở môi trường tối, bên trong cũng không có ánh sáng, thành ra là mình cảm giác rằng nó chưa có đẹp hoàn toàn. Bạn thấy nó tạo ra những cái vệt bóng của cái rèm đẹp. Cái vật liệu rèm thì mình tới cái chuỗi làm vật liệu thì mình hướng dẫn nha, chứ còn buổi này thì mình chỉ nói về đèn thôi. Thì nó tạo ra những cái vệt bóng. Thì nếu mà có cái rèm xuyên sáng á, thì những cái vệt bóng giao thoa mình thấy nó ít có bị thể hiện hơn, ít thấy hơn. Đó, ví dụ đây đó, mình làm dùng cái nguồn để mà trợ sáng, cũng như là tăng cái độ nảy bật cái rèm xuyên sáng. Đây là một trong những cái công dụng mà cũng hay dùng cho cái rèm xuyên sáng. Tại vì những cái đèn khác đèn của ánh sáng bầu trời thì nó không thể nào nó nảy bật được. Chỉ có đèn light, đèn ngóng mà đặt sát phía trước cái rèm xuyên sáng như thế này thì nó mới đẩy được, nảy bật được cái vùng sáng cho cái rèm xuyên sáng, thì nhìn bài của chúng ta nó mới thơ mộng được. Đây là một cách nha các bạn. Còn những cách khác thì bạn có thể tìm hiểu thêm, chứ thường thì mình sử dụng cái cách này đối với rèm xuyên sáng thôi. Không thôi thì bạn cũng có thể kết hợp. Ví dụ như bạn kết hợp thêm, ví dụ như bạn dùng cái này, bạn nảy bật nó lên, rồi bạn bật thêm ánh sáng của sinh lên, để ánh sáng của mặt trời vào trong phòng. Thì bản chất của những cái led đèn này là ánh sáng tỏa đều mà, nó giống như nó thay thế cho ánh sáng của mặt trời vậy. Đây là một trong những cái ứng dụng của đèn light mà mình thấy mọi người hay làm, và mình cũng làm để cho cái đèn rèm xuyên sáng nó được nảy bật hơn. Còn nếu mà ánh sáng của sinh mà nó đủ cái diện tiếp xúc đủ rộng mà nó nảy bật được cái rèm xuyên sáng thì thôi, không cần dùng đèn light, cái hệ đèn light để hỗ trợ cho cái đèn xuyên sáng. Qua bài làm nội thất thì mình sẽ kiếm một cái công trình mà có cái rèm như thế này, và mình làm cho nó nảy bật cái đèn xuyên sáng này lên, đèn light. Rồi đèn light thì chỉ đơn giản vậy thôi, nó ứng dụng cũng không có nhiều lắm. Bạn nào muốn tìm hiểu ứng dụng thì có thể thử thêm một số cách, nhưng mà mình thấy trong các đèn thì đèn light với đèn dĩa thì mình ít dùng hơn. Đèn dĩa là ít dùng nhất, lâu mới có sử dụng đèn dĩa. Còn lại là sử dụng kiểu đèn spot với đèn rectangle, đèn light với đèn spear. Rồi buổi thứ 9 hôm nay đến đây là kết thúc. Rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video. Để ủng hộ kênh thì các bạn có thể đăng ký giúp kênh để tăng độ tương tác, cũng như là ủng hộ mình. Mình sẽ dành thời gian làm thêm những video. Có thể là đối với một số bạn thì nó không có giá trị gì mấy, nhưng mà đối với những bạn bắt đầu sử dụng Enscape thì có thể giúp một phần nào để các bạn tiếp cận, cũng như là sử dụng phần mềm nó được tốt hơn. Rồi cảm ơn các bạn, nhớ đăng ký kênh nha.